Chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh của Điện lạnh Mai Chi. Thì hôm nay mình có sửa chữa cái máy giặt Samsung tại nhà khách hàng như này. Thì cái máy này nó không giặt được, thì khách hàng mô tả là nó chỉ hoạt động một tí xong rồi nó dừng lại, nó không giặt nữa mà không thấy báo lỗi gì cả. Hiện tại thì trong máy vẫn còn một cái lượng quần áo đầy như này. Thì nhân tiện sửa cái máy này thì mình sẽ chia sẻ cho anh em cách chúng ta xác định bệnh một cách là nhanh nhất đối với các cái dòng máy như này. Và đặc biệt là hôm trước mình cũng đã chia sẻ một cái video clip về cái việc gọi là chúng ta test lỗi của máy giặt cửa ngang Samsung, cái dòng mono hay là dòng inverter. Thì con này thì nó cũng dòng mono thôi, thì tuy nhiên thì cách thao tác thì ở các cái dòng nó khác nhau một tí, nhưng mà cái cách làm là giống nhau. Cái việc mà để mà chúng ta test lỗi tức là một cái chương trình đặc biệt để giúp chúng ta vận hành cái máy, để khi mà chúng ta vận hành cái máy thì nếu như các thiết bị chi tiết nào nó không hoạt động được thì nó sẽ báo lỗi. Tuy nhiên là tất cả là không phải là cái chi tiết nào nó cũng báo lỗi. Và một số anh em thì bảo là có làm theo nhưng mà không vào được, thì hôm nay tiện thể mình sẽ làm lại một lần nữa để cho anh em chúng ta tham khảo thêm. Khi mà chúng ta sử dụng cái chương trình đặc biệt như vậy ấy, thì có một vài cái thiết bị khi nó hoạt động thì nó có thể là nếu nó không hoạt động được thì nó báo lỗi ngay, thì chúng ta sẽ biết được ngay là nó bị hư hỏng cái gì, đúng không ạ? Thì còn một số cái thiết bị phụ tải thì nó không báo lỗi được. Ví dụ như là cái van cấp nước này, khi các bạn test nó thì nó chỉ có thể là gì, nó chạy hay không chạy, và khi nó không chạy được, cấp được nước thì đương nhiên là chúng ta biết là hỏng. Chúng ta vừa thao tác cho cái việc gọi là gì, điều khiển van cấp nước mà van cấp nước nó không hoạt động, thì đương nhiên chúng ta xác định được là cái van này nó không hoạt động là nguyên nhân liên quan đến van rồi. Thì tuy nhiên là cái van không hoạt động thì cái máy nó không thể trong cái chương trình test đặc biệt này thì nó không thể báo lỗi hay được. Đó, thì tuy nhiên là chúng ta nhờ vào đó chúng ta có thể khoanh vùng được, xác định được là ví dụ cái van này không hoạt động được thì có thể là gì, chết van, hoặc là gì đứt dây điện dẫn từ cái gì, từ cái van này tới cái mạch điều khiển, hoặc là cái bản thân cái mạch điều khiển nó không xuất điện ra được, không xuất lệnh điện để điều khiển được. Thế còn chúng ta chỉ có thể báo lỗi được là ví dụ như là cái khóa cửa này nó không chốt được, nó không đóng được thì nó báo lỗi khóa cửa này. Phao hỏng thì nó báo lỗi về phao này, hoặc là gì motor hỏng, báo lỗi liên quan motor này. Còn cái bơm xả thì nó không thể báo lỗi được các bạn nhé. Còn đối với cái hoặc là sensor nước nóng này, sensor nước nóng mà bị hư hỏng thì nó báo lỗi luôn này. Còn lại cái thanh đun nhiệt mà chúng ta muốn biết nó hỏng không á, khi chúng ta thao tác ở đây này thì nó cấp điện được cho nó không, và có dòng làm việc hay không thì chúng ta biết. Nếu bạn nào muốn kiểm tra cái liên quan vấn đề thanh đốt nước nóng ấy, thì chúng ta kẹp cái đồng hồ đo dòng vào, chúng ta có thể chúng ta bấm ra lệnh ở đây, mạch điện nó sẽ cấp điện, mà nó có dòng làm việc là MySo đang làm việc tốt. Còn sensor nước nóng mà nó hỏng thì nó báo lỗi luôn rồi. Rồi, thì trước khi đi vào test lại cho các bạn xem thì mình sẽ vận hành thử qua cái máy một chút để cho các bạn xem là cái hiện tượng của cái máy này nó bị nào mà khách hàng nói là không giặt được. Có lúc thì lại giặt được, và có lúc thì chạy một tí không thôi. Đó, thì hiện tại các bạn thấy là cái đèn khóa cửa đã sáng lên rồi, đúng không ạ? Rồi, bơm xả chạy này, bơm xả đang chạy rồi. Bơm xả sẽ chạy khoảng 2 lần rồi nó sẽ cấp nước. Nhưng nhân tiện hôm nay sửa cái máy này thì mình sẽ test lại cho anh em xem, cũng như là xác định cái ban bệnh của cái máy này từ đầu cho đến cuối. Rồi, van cấp nước đã chạy một bên rồi này. Máy để trong bếp cho nên là cái không gian hơi chật chội và bộn bề một chút, nhìn khá là hơi bẩn tí. Rồi, van cấp nước bên cạnh cũng đã chạy rồi này, van cấp nước bên này cũng đã chạy rồi. Thôi, dừng rồi, dừng cấp nước rồi. Bắt đầu dừng cấp nước và không thấy hoạt động gì. Đèn led ở trên này vẫn đang nhấp nháy các bạn nhé. Bắt đầu im rồi. Đang cấp nước tự nhiên dừng.
Rồi đấy, cái hiện tượng của máy nó là như vậy đấy. Thì khi mà chúng ta đi sửa những cái máy như này gặp những hiện tượng như này, và nếu như anh em chúng ta mà chưa làm nhiều hoặc cũng như là tay về còn chưa được vững vàng thì gặp phải những cái ban bệnh như này, việc xác định cái ban bệnh bị hư hỏng cái máy này ở đâu cũng là một khó khăn rất là lớn. Chính vì thế mà mình khi đi sửa chữa ấy, thì mình chia sẻ cho anh em tham khảo, để nếu mà anh em nào có gặp phải chúng ta còn có cái chúng ta tham khảo thêm để giúp các anh em có thể khám bệnh tốt hơn cho cái máy móc. Còn mình thì mình không dạy học cũng như là không buôn bán linh kiện gì cả. Mình làm YouTube chỉ là một cái sân chơi thôi, chia sẻ cho anh em thôi. Chính vì thế mà mình không có xây dựng các cái giáo trình bài giảng hay gì giống như các trung tâm dạy nghề. Thì mình chỉ là chia sẻ những cái kinh nghiệm cũng như là những cái gì, những cái ban bệnh thực tế tại nhà khách hàng như này. Thì mình cứ gặp sửa ở đâu mà nó có những ban bệnh mà nó mới lạ, nó chưa có trên cái mà mình chưa từng làm video clip nào trên kênh cả, thì mình sẽ dành thời gian để mình quay chia sẻ cho anh em. Tuy nhiên là do công việc nhiều thì thời gian qua thì mình cũng đã ngừng hoạt động trên YouTube một thời gian, do là công việc quá nhiều mình cũng không có thời gian. Có những cái mình quay rất là chi tiết, tuy nhiên là cũng không có thời gian để chỉnh sửa đăng lên, và sau một thời gian thì cũng không biết là để đâu nữa, để anh em cũng thông cảm. Nhiều khi là cũng mình có lòng mà cũng do là không có thời gian để chia sẻ anh em. Thì tới đây thời gian nó rảnh rỗi hơn chút thì mình sẽ dành thời gian mình sẽ đăng tải dần lên cho anh em tham khảo. Rồi các bạn thấy là gì, chờ rất là lâu mà không cấp nước nữa và máy không chạy đúng không ạ? Rồi thì để không làm mất thời gian nữa thì sau đây mình sẽ tiến hành mình sẽ check lỗi luôn. Check lỗi để kiểm tra, test lỗi để chúng ta sẽ kiểm tra nhanh được cái máy này bị hư hỏng ở đâu, rất giúp chúng ta xác định này, bệnh rất là nhanh. Rồi để mà vào cái thao tác này cũng như video chia sẻ trước rồi, mình đã chia sẻ anh em rồi. Các bạn thấy giữ cho mình cái phím delay end và phím soát giật ngâm ngay góc cuối này, chúng ta mở nguồn, ta giữ vào và ta mở nguồn này, bấm nút mở nguồn, bao giờ nó sáng được hai đèn các đèn lên là ok. Đấy, nó sáng tất cả các biểu tượng lên như này là chúng ta đã vào được chương trình test rồi các bạn nhé. Đấy, mình làm hoàn toàn trực tiếp luôn. Thế mà các bạn bảo là không vào được, cũng không hiểu lý do vì sao. Khi tất cả các biểu tượng sáng lên là chúng ta đã vào rồi, thì các bạn sẽ xoay núm chương trình này. Rồi thì trong này nó có rất nhiều các thông số, mình cũng không giới thiệu kỹ lại nữa, nhưng mình làm luôn một mạch cho các anh xem thôi. Trước mình đã chia sẻ riêng cái video về test lỗi rồi. Thì các bạn xoay thì các bạn thấy nó hiện chữ SP. SP là chúng ta sẽ test nguyên tính năng vắt của cái máy. Thế còn chúng ta xoay, trong cái vòng xoay này nó có rất nhiều cái chức năng, thì chúng ta chỉ quan tâm đến một là SP, tức là spin. Cái đó có chữ spin này là chúng ta test máy hoạt động ở chức năng vắt. Chúng ta xoay đến một cái chức năng đó, nó viết chữ như này, gọi là TS, tức là chức năng test. Đây loại có 2 led thì chúng ta sẽ thấy nó có chữ tờ và chữ S thôi. Loại có 4 led thì chúng ta sẽ thấy có đầy đủ chữ test. Đó, rất là quan tâm đến những cái tính năng này thôi. Vào chức năng test, trong cái chức năng TS này, tức là chức năng test này, thì các bạn kiểm tra được những cái vấn đề như sau. Thứ nhất là chúng ta bấm chữ nhiệt độ này để chúng ta kiểm tra van cấp nước này. Đấy, một van này, chúng ta bấm cái nữa thì kiểm tra van thứ hai này. Chúng ta bấm cái nữa, nếu loại có 3 van sẽ lên van thứ 3, còn nếu không có thì bấm cái nữa là nó hết thôi. Rồi đấy là van cấp nước, test về van cấp nước này. Nếu nó không chảy nước là các bạn đã biết hỏng ở đâu rồi đúng không? Không hỏng van thì hỏng dây, không hỏng dây, không hỏng van, không hỏng dây thì hỏng mạch điện, thế thôi. Tiếp theo chúng ta bấm, đấy, chúng ta bấm lần thứ nhất là cái bơm xả nó hoạt động này. Đấy các bạn thấy chưa? Ủa đấy, bơm nước hết ra nhà rồi. Rồi các bạn bấm cái nữa thì nó sẽ test một cái van nữa. Đối với dòng máy có 2 van thì nó test van tiếp theo. Bấm cái nữa là nó kết thúc, không có van nào nữa, không có bơm nào nữa thì nó kết thúc. Thì tùy theo là mỗi đời máy khác nhau, thì có đời có 1 bơm hoặc là đời 2 bơm. Đấy là bấm temperature để test van cấp nước này, bấm spin là để kiểm tra bơm xả này. Chúng ta bấm chữ option thì các bạn thấy cái dưa le, mỗi lần các bạn bấm cái thì các bạn thấy dưa le đóng tạch cái, đó chính là việc cấp điện cho thanh mai so đun nước nóng. Đó, bạn các bạn lưu nhá, khi chúng ta thao tác đây thì bắt buộc là chúng ta phải để cái phím xoay chương trình đang ở chức năng gọi là có chữ TS này, chứ là chức năng test, được chưa? Đấy là chúng ta test van cấp nước này, test bơm xả này, test mai so đun nước nóng này, được chưa? Rồi chúng ta bấm nút khởi động này để chúng ta test cái động cơ chạy ở đảo chiều hay không này. Bảo lỗi 3C. Rồi. Đấy, khi các bạn bấm nút khởi động ấy thì máy mạch điện sẽ ra lệnh cho động cơ chạy hai đảo, chạy để giặt ở dạng chế độ giặt đảo chiều hay. Nếu nó không hoạt động được nó báo lỗi 3C, chính là lỗi của động cơ này. Như vậy là thiết bị nào không hoạt động được thì các bạn thấy nó hiện mã lỗi lên luôn. Mã 3C là liên quan tới motor. Như vậy là cái máy này mắc bệnh liên quan tới cái motor rồi. Đó là một cách test và vận hành giúp ta xác định được máy gặp bệnh ở đâu. Đấy, như trong trường hợp này thì mình vừa làm vừa sửa trực tiếp và mình sẽ test trực tiếp để kiểm tra xem nó hư hỏng ở đâu. Thì cho cái máy này là nó báo 3C, như vậy chắc chắn liên quan tới motor. Rồi, khi nó báo lỗi như vậy rồi thì chúng ta sẽ không thể thao tác chức năng khác nữa, bắt buộc chúng ta phải thoát rồi.
Rồi bây giờ mình sẽ tiến hành tháo motor ra và cho các bạn xem là có đúng thực tế là hỏng motor không mà mạch điện nó báo lỗi 3C như vậy khi chúng ta thực hiện chức năng test để xác định hư hỏng của máy. Rồi đây các bạn nhé, mình đã tháo motor ra đây rồi và mình tháo kiểm tra chổi than. Thì đây mình sẽ cho các bạn xem, thì một bên chổi than mình tháo ra thì nó còn là rất là dài như này, nó còn dài một khoảng như này đó, bấm rất là trơn. Còn riêng cái bên này thì nó lại cụt, hai cái chổi than mà lại một con thì cụt ngắn như này và một con thì dài như này, thì cái chổi than bên này nó bị mòn và lúc nãy mình tháo ra thì nó bị kẹt như này luôn, nó không nảy ra được. Các bạn phải kiểm tra nhé, có những cái nó còn như này, nếu như nó có thể nảy tốt thì máy vẫn có thể chạy được, nhưng quá trình là nó hoạt động ấy thì cái bột chổi than nó rơi ra, nhiều khi nó bị kẹt dẫn đến là nó không đẩy ra được để nó tiếp xúc vào cái cổ góp ở đây, và đây chính là cái nguyên nhân dẫn đến bị hư hỏng. Như vừa nãy chúng ta test lỗi là nó báo 3C, tức là động cơ không chạy được, và có thể sẽ xảy ra hiện tượng là chập chờn, lúc thì chạy được lúc không, chính là cái chổi than này lúc nào tiếp xúc được thì nó chạy và lúc thì nó không. Đó thì mình nhân tiện thử cái máy này, đây là nguyên nhân chính của cái hư hỏng của cái máy này luôn. Thì mình chia sẻ để cho anh em hiểu về cái cách test lỗi cũng như là việc chúng ta dùng nó để xác định bệnh nhanh chóng hơn. Và thì nguyên nhân ở đây rồi, thì cách khắc phục là nó ta thay cái chổi than này thôi. Thì hai bên thì một bên nó còn dài này chúng ta vẫn có thể sử dụng lại được, chúng ta thay một bên thôi. Rồi mình sẽ tiến hành xoa cái cổ góp này cho nó nhẵn đi, cho thật là nhẵn đi. Các bạn làm càng nhẵn càng tốt thì cái việc mà hao mòn chổi than nó sẽ giảm đáng kể cho khách hàng. Thì mình sẽ xử lý, mình thay cái chổi than này đi, vừa mình sẽ lắp vào và mình sẽ test lại cho các bạn xem. Thì khi mà máy không có lỗi chúng ta test thì tất cả nó sẽ đều vận hành ok. Còn thiết bị nào gặp lỗi thì khi chúng ta test ấy, thì nó sẽ báo lỗi luôn. Đó, các bạn thấy đơn giản không? Nhờ vào chức năng test lỗi giúp chúng ta khắc bệnh rất là nhanh, bởi vì có những cái máy nó hỏng ở dạng chập chờn rất là khó luôn. Rồi mình tiến hành thay chổi than cho khách hàng đã. Sau khi xử lý cái motor rồi thì mình đã lắp máy trả lại vị trí để vào đó, thì mình sẽ test nhanh lại một tí cho các bạn xem nhá. Rồi mình sẽ vào chức năng test luôn. Rồi một tay giữ nó hơi khó tí. Đây nhá. Rồi ok, nó sáng tới ở đèn là chúng ta buông tay được. Hôm trước mình chia sẻ về cái video test riêng thì mình sẽ giới thiệu tất cả các vòng này. Thì tuy nhiên hôm nay thì mình chỉ sửa thôi, thì mình không giới thiệu lại nữa. Anh em nào muốn xem cái video mà hướng dẫn test đầy đủ thì anh em vào cái video đó. Còn hôm nay mình test nhanh thôi. Thì chúng ta chỉ quan tâm đến cho mình hai cái chức năng trong cái vòng xoay này, chương trình này, đó là chức năng test máy thực hiện chức năng vắt và chức năng test tổng thể. Thì trong chức năng test tổng thể này thì mình vừa giới thiệu rồi, thì chúng ta test cấp nước các bạn biết rồi. Đó, cấp nước đương nhiên là cái khóa cửa phải khóa được rồi các bạn nhé, nếu không khóa được thì nó đã báo lỗi DE rồi. Bên phải bên trái rồi, ok này, bơm xạ này rồi. Rồi tiếp đến là gì, đun nước nóng này, ok. Rồi chúng ta cứ thế chúng ta thoát hết cả các cái tính năng ở đây đi rồi, thì chúng ta muốn test cái động cơ nó hoạt động ở cả hai chiều để chúng ta xem cái mạch điện và những cái motor nó có hoạt động được quay cả hai chiều trái phải không, thì chúng ta cứ thế bấm nút khởi động ở trong chức năng test này là xong. Thì các bạn thấy là nó sẽ quay đi quay lại liên tục giống như kiểu đang đủ nước và giật. Đó, các bạn thấy là trước khi chúng ta xử lý là nó thì chúng ta bấm là nó báo lỗi 3C và không vận hành gì đúng không ạ. Và sau khi chúng ta thay cái chổi than thì các bạn thấy là nó đã vận hành được rồi. Đó, nó không vận hành được thì nó báo lỗi để giúp ta biết được luôn là cái mã lỗi liên quan đến cái thiết bị nào chúng ta sửa luôn. Rất là đơn giản đúng không ạ. Rồi các bạn nhé. Mạch điện cứ liên tục ra lệnh cho motor chạy quay trái quay phải vậy thôi. Rồi chúng ta bấm nút tạm dừng để kết thúc, và chúng ta muốn thực hiện chức năng test thì chúng ta sẽ xoay về chữ SP, tức là spin, chúng ta bấm nút khởi động. Cái này vòng xoay này các bạn nhớ là cái tốc độ này này, các bạn đợi nó chạy nó sẽ nhảy cái tốc độ này, trong lúc nó chạy nó sẽ nhảy tốc độ này. Rồi xong lên 400, rồi lên 800, mạch điện sẽ kiểm tra từng cái bước tốc độ của nó. 800 xong lên 1200. Ở các giải tốc độ mạch điện nó sẽ kiểm tra, và ở các giải tốc độ đều ok thì là sẽ không có vấn đề gì. Rồi lên 1200.
Rồi, như vậy là sau khi xử lý xong thì máy đã vận hành ok rồi. Thì sau đây mình sẽ trao trả cho khách hàng và xin kết thúc cái video chia sẻ tại đây. Và xin chân thành cảm ơn tất cả các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi cái video clip này của mình. Và xin chúc tất cả các bạn chúng ta sẽ sửa chữa ngày càng thành công hơn nữa. Và hẹn gặp lại các bạn ở trong các video chia sẻ tiếp theo của mình. Thân ái chào các bạn nhé.